Chào các bạn, mình là Lazy Girl đây. Trong cuộc sống thì lúc nào việc quản lý thời gian cũng khiến mọi người cảm thấy đau đầu và rất khó khăn. Hôm nay mình sẽ giới thiệu cho các bạn về một cuốn sách mình đã đọc trong thời gian gần đây cùng chủ đề đó. Đó chính là cuốn sách Quản lý thời gian theo 5 màu của tác giả Hiểu Nhất. Hôm nay mình sẽ giới thiệu đôi nét về cuốn sách này nhé. Đầu tiên là phải nói đến tựa đề của cuốn sách. Tựa đề của cuốn sách này nó chính là câu quản lý thời gian theo 5 màu. Đầu tiên lúc mà mình vừa nhìn thấy cuốn sách này mình rất là ngạc nhiên vì cái chủ đề quản lý thời gian thì không xa lạ gì với mọi người, nhưng mà quản lý thời gian theo 5 màu thì đây là lần đầu tiên mình nhìn thấy nó, cho nên mình đã cầm cuốn sách này lên và đọc nó. Thì thật may thay, không những về cái tựa đề nó rất là hay và nội dung trong đó cũng hay không kém, tác giả đã có cho mình một cái cách nhìn khác, cái quan điểm khác về quản lý thời gian, khiến nó trực quan hơn và dễ quản lý hơn. Đầu tiên, tác giả muốn gắn cho các khoảng thời gian trong ngày có màu sắc. Tương ứng với mỗi màu sắc sẽ là một nhiệm vụ khác nhau. Thí dụ như là màu đỏ dành cho sự nghiệp, là những công việc giống như là thời gian mình đi làm, thời gian mình đầu tư hoặc là nghiên cứu, thì đó là thời gian dành màu đỏ. Rồi tiếp đến đó là thời gian màu xanh dương. Màu xanh dương là học tập, bạn có thể trau dồi một kỹ năng nào đó, hoặc là các bạn học tiếng Anh, hoặc là học một ngôn ngữ nào đó. Tiếp theo là thời gian màu xanh lá. Màu xanh lá thì là thời gian cho cuộc sống, ăn ngủ nghỉ, dọn nhà hoặc là tắm rửa. Tiếp theo đó là thời gian màu vàng. Màu vàng là dành cho tình yêu, tình yêu dành cho gia đình, bạn bè và các mối quan hệ. Và cuối cùng là thời gian màu trắng. Màu trắng là thời gian dành cho giá trị và ý nghĩa cho cuộc sống này. Thì mỗi thời gian được gắn với màu sắc thì nó trở nên sinh động hơn. Tại vì trong thời gian thì là thứ không màu, không mùi, và mình không thể nhìn thấy được. Khi nó được gắn với các màu sắc thì khiến thời gian trực quan hơn và khiến mình có hứng thú để mà quản lý nó hơn. Tác giả cũng giới thiệu một số cách quản lý thời gian, giống như là ghi chép thời gian hoặc là tiền bạc hóa thời gian. Các bạn có thể ghi chép thời gian ra giấy, hoặc là mình sẽ note lại trong điện thoại bằng những cái app. Có rất nhiều app các bạn có thể tìm hiểu, và đơn cử trong số đó đó là app Lucky Time. Trong app này thì các bạn có thể gắn mỗi khung thời gian nhỏ bằng những màu sắc. Khi đó màu sắc sẽ khiến chúng ta dễ dàng nhìn thấy là chúng ta đã dùng thời gian vào những màu sắc nào, chúng ta dùng nhiều nhất trong ngày. Sau đó nó cũng có những cái phần là những sơ đồ để chúng ta có thể thống kê thời gian theo tuần, theo tháng và theo năm. Phương pháp kế tiếp của tác giả đề cập đến là tiền bạc hóa thời gian. Tác giả hướng dẫn cho chúng ta một cách, đó là dùng số tiền trước thuế của cả năm chia cho thời gian màu đỏ của cả năm đó. Sau đó sẽ có một cái ví dụ như là bạn làm 50.000 một tiếng, và bạn đi gặp gỡ một người nào đó trong 2 tiếng đồng hồ, thì ngoài việc là bạn mất 60.000 cho một cái ly nước, thì bạn còn mất thêm 100.000 cho đơn vị thời gian bạn bỏ ra, là 2 tiếng đồng hồ. Tổng cộng là bạn tốn hết 160.000. Đó cũng là một cái ví dụ và một cách nhìn rất là hay. Cuốn sách này cũng hướng dẫn một cách là cân bằng cuộc sống bằng cách cân bằng thời gian,
cân bằng thời gian của việc thu vào năng lượng và tỏa ra năng lượng. Những việc thu vào năng lượng gồm có thời gian màu đỏ và thời gian màu xanh dương, cộng lại sẽ bằng thời gian tỏa ra năng lượng, tức là màu xanh lá cộng với màu vàng. Thì khi đó cuộc sống chúng ta sẽ hạnh phúc và đủ đầy hơn. Trên đây là một vài cái góc nhìn của mình về cuốn sách này. Thì hy vọng bạn nếu có hứng thú với cuốn sách này thì có thể tìm đọc bản đầy đủ để ủng hộ tác giả. Nếu các bạn thấy có cuốn sách nào hay, hãy comment ở dưới phần bình luận cho mình biết nhé. Chúc bạn có một buổi tối vui vẻ.